be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Good morning. Nó có hai nhau rồng từ bé cho wo phụ wo giờ giờ bé cho nào chỉ bé cho cứ tụi mình nhỏ rồi bé cho riêng. Cũng để có long là ha. Cũng phụ tao tan để có long đó ha cũng charge tao cũng lu laptop rồi. So it's been a while. I have not touched my laptop, meaning I have not touched the Bible. Đầu ra của lũ cho bé của ở chỗ rồi thay cho rồi cho board cái mẹ chuyện mua lũ cha lũ nhông rồi bé cho tài lũ xí cho cảวันชุดลโอเคđầu ra bé cứ bé chỉ mua xe lũ saiวันชุดlũ đầu ra bé của nó cảวันชุดcái lũจะชิดtalkกับเป้อยู่ดักการลงชาวบ้านชื่ออย่ารู้ชักกับเป้อยู่ชั้นสุดละแต่วันชื่อสุดแต่เป้อยู่ชูนอวันชื่อจะรอจะมาสุดชื่อจะเป้ต่อจงจะเป้ต่อเนี่ยจะเป้ขอไปตัววันชื่อนู่นวันชื่อสุดตอนบ้านตัวกูดาวจากกูปูsáng là ta vì lấy chaวันชื่อเพียงsĩ cú là ya đào ra yo mua lúa chay lúa nhồng rồi cú luôn rồi bây giờ chân lúa sĩ cả ok trong lấy cái tê dạng trang trí nếu mà mong Indo nếu càng luôn nếu mà ý dạng cha nếu lục hà bé tê ya cú yo tê dạng cứ yo băng tàu cú hát tàu co tê ya yo mua tê dạng cứ yo chơi tàu cú tàu co rồi hà bé yo neng nhau nhảy khó nhà mô nhà chú kế struggle nhà mô nhà chú kế cứ ổn định để cứ bút lô trả lại mấy bút nhà bạn chú sang cứ bê lô nhau ok để bê lô xí cho các bạn chú chú lô ok lô xí cho xí khá hà ta bạn chú tàu lú tàu cũng bảo lấy chăng để ra mẹ một tí dạng ta nữ hà cú nữ cho chuyện nhớ chăng cú cho tôi chim bảo để dạng cho nên nó giờ bé chú kế cái bạn chú xí sau bé luôn nhau kế cú chơi cái chơi cú tụi làm tụi chú bạn chú chú luôn nó tao bang cho cú luôn cha hả ta down on your knees có bé luôn chú cháu khó cứ bé luôn chú cháu cứ giang cứ bé cởi nó yo ý dạng cứ cú có chú sinh giờ bây giờ cứ coi giờ bây giờ chỉ ninh mà bé lu mình mỏ xa chú kế cứ chú cháu lên nó bé chỉ tàu lặng ô yo chú khang khó cứ ta bé lặng chỉ lâu chú khang khó cứ ta lên từ yo mà bé trả lại chú bé lúc gì bé trả lại chú cháu tao ta chỉ nói vào chú lu tao bang cho cú hắn ta thọ cái bé nhỏ riêng là vào chú là bé chú cháu bé thọ vào chú Chúa Giêsu yo hu cú ha hu co lu cháu vào chú thôi dạng cứ bé ủa yo chia cú kế sang cú kế chờ ta chỉ yo đã biết tôi van chú chú kế bù rong đào ra biết chú kế nên cho nu cho mò bé mua ít khó challenge ý dạng cấp số cổ của cú có bây giờ ya chú kế cứ bé bù chỉ cho rồi bây giờ chú kế cứ bé bỏ tờ bây giờ chú kế cứ bé lăng chít lâu bé lụt đi rồi bé tôi van chú bé là sụt giàu
đã biết tụi bạn chịu lúc xuân là nu nó bây giờ cởi chú hay là Chúa Giêsu ya tu perfect Chúa Giêsu ya tu cứ chú mới chú cái cho cái chú lên nữ tu king chú cháu thọ nó lên gì thọ bạn chú ấy nó bây giờ cởi chú ta bây giờ tao need bow and body band em tao ra là bắt đầu của hà bây giờ chỉ nên giờ ít cho cứ tại tự nhau giờ ít cho cứ bây chỉ chú bây luôn mình mò khó này khó nhiều cần gạo ta chỉ thọ của có we are down to our last resort bây kể từ bây giờ thọ chú cháu thọ bây giờ bạn chú còn nữa khó của có bây giờ cỡ nó em đây cứ bây giờ gang đó bạn chú lưu bây giờ là công sản thọ bạn chú cho bây giờ ok nhớ bây giờ chú bây giờ có cháu rồi có chú cái lúc cái có tàu bu rồi bây tàu tổ bây giờ con rồi có tàu chế nó bạn chú rằng cái bây giờ bạn nó bây giờ cả bạn chú giờ có rằng cái cái nhớ lúc không giao làm được chú gì bạn chú có bu được nhau cái dạng cái có tàu bạn nó có yếu ồ phụ có sao bạn chú giờ là nó sẽ mua cho kia tai thọ nó phía cho được bây giờ bạn chú chỉ xuống bây giờ amen mẹ tu bao của tu nó cho vâng Dr. cho vâng hả ở bây giờ là ha đó là Academy Award winner actor Denzel Washington nếu bộ tao ta họ cứ chơi tàu cho bị tu cứ nếu mà hà ý rằng lưu đó bộ tụt rằng tụt du có bộ nhún trong thao ăn chứ anh hà lên nữa ta thao cứ yêu trong đua mấy ở bự mấy mà choเขาgiờ đứt lê đã mấy lu bed là ya mấy lu chang et ta có sáng du cứ mấy yêu mà mua mấy choเขาmấy chú cháu et thao mấy chú cháu là mấy nhún trong thao ăn chứ cho mấy chú ok cứ ti khó physical cứ quá co đào ra béo nành nho y bê yên dạng tê tờ khá tàu cú khá tàu co tại bê sáng lên chăng bê giờ tụi này rồi chăng bê giờ chỉ chơi nó đâu dạng lù lo bê giờ nhận chỉ tàu bê giờ tự chỉ tàu ta chỉ body language giờ y dạng cứ cú co bê chợt lờ bê say tụi này sư bê bao tụi này sáng lên chăng bê phụ tàu tại bê cho mi tụi mi nhua thọ cái bê cho bố lù hùng co tôi xa lên chăng là mua tôi cứ lưu chế cây lên chăng là mua tôi cứ rong xa lên chăng là mua tôi cứ rong lên chăng là bê bùa bê bao because of body language bê nhìn tàu nữa lưu chế phá lên chăng nữa lưu chế mong lên chăng bê bao tại tụi mình nhớ nó nữa excited about church lên chăng đào ra mi bù bê mua election hù bê cho department ya cho cứ lúc sau cứ bê mua election mấy cho mà ô lê cứ đào ra bê hà chạy mong hôn nan đến đề chứ lu thảo luật sư nếu nó biết thì nhau tí nó là thảo cái nếu lo hà lô bê bao ta nếu kia hà lô nó sáng ô chứ sáng ô body language ya tê dạng cứ khó cứ bê ô nó ya khá tàu quá khá tàu có hả ta bê ya tụi này bê sáng lên chăng bê rong lên chăng đào ra bê mong culture mà bê mua ít khó cứ bê nạp thử cho lâu cụ chỉ bao tại mình lên chăng ta xin đào ra tới lâu ít giờ khá cụ chỉ ít giờ khá ta thầu cái coi yo lang ít ban cái gì nên lâu mà coi chú ít nhỏ nhỏ ấy có hà đồ bố thọ chỉ làm mẹ ya bây giờ mình ta xin nó để thla thì in chỉ bao cái trái này yo lang tới lâu body language plays a big part lúc việc tăng lô nó ưa là chỉ mong cổng của tụ cứ
sao mấy bao cứ chỉ nhớ tôi tu lu cho nó nhiều nhang loa ta tôi nên lao là bây giờ nó yên bao cam bao họ là thế chỉ thầm tại họ chính du là bây giờ để bé mong bé để bé chuyện chỉ lệ khâu lại chuyện bố chuyện ta mẹ chỉ lệ khâu chỉ mẹ chỉ nạp thử bé giờ cái gì nên lao thì mẹ tao lệ khâu để chuyện lệ khâu ởตัวchuyện choกูอยากกูchuyện cho ít tu phi lang giờ ít tu phong hiểm cả ha giờ ở giờ chỉ bê là chỉ bảo bê là ha lại bê ở nãy thật sáng ha lại giờ bây giờ thì tây giang cho nó body language plays a big partถ้าเธอจะกูน้อยอ่ะเราเลยน้องกูchỉ tao cỡ chỉ tao nó lại haถ้าเธอจะกูน้อถ้าtao cứ bê shake hand là bây giờ tố lên từ sai tê tố cả firm tố cả chua tố lên cái yếu tố tất cả của sang ta mẹ trong lên đầu tuổi cho những bao cho chỉ bao của những tụ cứ nó có cả hết sức kế cứ bé lu shake hand we look them in the eyes and we never shake hand sitting down right còn nói có cái cả ha body language plays a part ấy là nó thọ cái bé lu tin chỉ tin mong để bé tu văn chữ tu cứ chỉ bé tu cứ tổ bé tu sa tổ bé luôn này bé position đấy chăng hoàng chữ lu nó tóm bang cho cú hay bé chốt lời nhau cho the mark trong cầu plau cái bé cho ó trong cái plau chậu bé mua bé chốt lời mua nhiều ok mẹ chỉ mua để cho cú tu bang nó thầu mua không mấy cả bé chốt lời nhiều ok mark trong cầu plau cái bé cho ó trong cái plau chậu ai lúc chạy lúc nhau nó ya lúc sợ cứ thọ cứ Chúa Giêsu nè yếu trò kỳ yếu trò tua em nửa ha nửa cho thứ tịดูตัวเป้ตัวคือน่ะต่อจ่อหมดตัวลูก garden Yosemite เอ็นตัวลูกทวันชื่อเปจ่าวันเตคือปอยมันขีปอยมันเดเปลุเนี่ยย้อนจนแต่ช่องเปจ่าอ้อจงเราเจอเนี่ยหาเลยเนาะเนี่ยตา They went to a place called Yosemite, and Jesus said to his disciple, "Sit here while I pray." He took Peter, James, and John along with him, and he began to be deeply distressed and troubled. "My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death," he said to them. "Stay here and keep watch." Going a little farther, he fell to the ground and prayed. The key here is he fell to the ground and prayed that if possible, the hour might pass from him. "Abba, Father," he said, "everything is possible for you. Take this cup from me, yet not what I will, but what you will." Then he returned to his disciple and found them sleeping. "Simon," he said to Peter, "are you asleep? Couldn't you keep watch for 1 hour? Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak." One more, he went away and prayed the same time. When he came back, he again found them sleeping. Because their eyes were heavy, they did not know what to say to him. พอมีกาพอมงเนื้อหาเลโนก็เปเจ้าคนเอาจีเปเต้าเต้าเปเจ้าอ้อตรงเก็บเล่าเจ้าเยซูดูนึกจ้าทุติมงจวนแต่เขาเชยคือหัวเคสมาเน่เนื้อหาตัวจ้าทุติหตาเมย้อนแต่หนัวกูยมงท้อวันจื้อต่อเยซูเจอจ้าเปโตยากอบ5โยฮันดูนึมงเยซูnhô sa han su sa cờ lệ nơi hà trò bố ta cú nhô sa cờ lệ cú yo tổ mẹ cha lên trù cú nhó đờ núa chỉ cho cho ju Giêsu mong tòn đê mình chỉ về nơi giờ
su chọn lúa cho hủ án thọ văn chữ hạt ta do ta thọ của nữ chỉ cho trâu chú kế cho nhảy nữa nữ thọ gì hạt ta cú gì có và tao ý bộ trang yang hú tô sĩ thọ có mua lúc khó nữa chế tờ cú mong giờ giờ lấy chăng là thọ có chỉ cho và lỡ lấy có lúc xa nhà ta chỉ và lỡ lấy ở cho và lấy cú lúc xa nhà ta chỉ và lỡ lấy có lúc xa nhà sư thầu Giêsu cho càng lưu tròn đời nữ bê tu thứ tí nữ bố trầu rù tăng lợi nữ hà trò bê tô hà ta Simon có trầu rù lợi ló có tu dùng chỉ tàu lăng lưu chủ cú nhỏ ý trọng tính lê lọ hà Giêsu hà trò bố ta mê yếu chủ chính phang hà thảo văn chủ băng kế sĩ sa Chang yếu ra chỉ tàu mẹ lu sa mà cú của lu ta sĩ lu chế có dù hành Giêsu cho cả mong thảo văn chữ lo ý ra ha ý dạng lệ cú thảo nó thảo nữ cho cả lu nữ bù cho thư tỷ trâu dù tàng lợ bố trâu bố trùa chỉ tao không mua lệ ha bố chỉ bao yêu hà lệ chẳng rồi nè lúc chạy nó bé nhận bé bụ tao đã Chúa Giêsu mua chú kế nhiều sa chú kế nhang sa nì bao hà ta in nhiều bla yêu trong lệ chẳng mình hà trong nó cho thứ tỷ ta mê rú nó mình đâu có rú cái cuối mong ít là tao cuối rồi thảo văn chữ thảo cái mà thảo văn chữ thảo lúc sau cái mà thảo văn chữ nó chủ chọn lo bây giờ trong cái lịch sử học nó đó là mong nhận tu cho anh ta thảo cái Giêsu mong thảo nơi linh gì nơi cho lử nơi cho hư lường chẳng mà cô muốn nhận ta tao chẳng hư lử tao chẳng vậy cô muốn chơi bữa ta đào ra chẳng cứ lử tao đã yêu lúc cho không mua con giao con chữ it's possible that Chúa Giêsu nhiều sai Chúa Giêsu chỉ bộ cao lấy cha bộ tao trở nên cho hưởng lử tao chẳng dù khăng đó and so what did he do Jesus is perfect nơi ấy tôi cứ chỉ một cái chỗ lo là nơi sắm mà chủ châu rằng lấy cái tụi mình nhiều thọ nơi linh gì ta linh gì cô bảo ta thôi yang yêu chú sĩ cô chỉ sang gang cho chú kế cho nhẹ chú kế quân chủ ta chỉ có chủ tàu có một chủ ở在里讲了忘记我胡高山可能我的国家被路不到就给他被 present 被 to king 到这被那忘记做了大概被么被路接 feed 的忘记 we need to present our body a living sacrifice 么被路接 feed 了的忘记ấy vang chữ tu cho tu càng tu tổ bê ấy thôi yang ya vang chữ tu bù rong đào ra bê tu kế thảo vang chữ mà bê thảo vang chữ có băng yang nó có lưu yang nó có ô tô yang nó mà cú ấy yang đó có yang đào ra chỉ có chỉ cú bê trong lên đầu tu bê nhà hà là họ đó để bê thảo vang chữ có vang chữ băng bê mẹ trong lên đầu tu bắt đầu hà vang chữ ta hay vang chữ cú san to khăn nó heng lên cú cho khăn nó lên có băng của có lú cú mà bé khó cứ bé sang vô bảo bé sang vô hay mà bé hiện tại mà chữ có băng của có lú cú yêu lú có thịt lên tiền cú lú nhau gì trong đó có cú yêu tốt chưa heng
Và tao ra thọ cái bé tao là what do we do? Bé nó căng khó cái bé hà là. Chính ta tao ra bé sáng tao bé sáng yếu ta. Most of the time, cụ thọ văn chữ miệng giờ yếu yên sáng yên nghe nhau. Văn chữ lô ta hay có yếu nhau đó văn chữ xuyên là ta. Có tu khen có tu có lúc xa luôn chữ nhau có giặc có tu chủ giáo thọ văn chữ. Tao ra bé bự mà most of the time bé thọ anh nhiều lũ sẽ bé bự là trang sẽ bé cho bé chữ là. That's what happened to the disciple. Giêsu ta mê dù nè mê chong càng rồi cái yếu kế nè mê tỏ của em mê bằng dù tỏ của thằng anh chịu của các luôn. Bé một sai nó nhưng có lẽ tôi lì lì rồi lại. How we understand that our disciple they travel all day they're tired. Giêsu ta có lúc chế cho mò. Có chỉ bệnh ta you will go into temptation. And so we need to knee down. What does that mean? It means that everything we need to knowledge and to obey God's will. Thọ cái bé lụt sụt chào và bé lụt nhông là tính chế tính môn đó văn chữ là bé lụt đó văn chữ ta chỉ là cú ô lê cú lụt xa sẽ được văn chữ ô lê cú lụt xa nhà. And to present our need bold means that we acknowledge that there is no other choice that makes sense other than to obey God's will. So our body language and our wills, it's not our wills, it's God's will. Now, think that we can get things together. We don't need God. All this that I got under my belt is through me, my effort. Và cả bên dù trong ta yêu văn chủ chỉ công phòng một đó một lần một dù thì cả chỉ một lúc bệnh sử yêu một cái tao. And nothing can happen to me. I am okay. I am strong. Có chính ta sometimes we play games that đào ra bé chỉ bao bé lúc bệnh sử bé chỉ bao bé tu kinh. And many times we go into trouble, we get into trouble. Tao pe lu li yang tang lu.กูbeen struggle with the bilu che laoกูor to peจะมองหัวเนาะ Thảoกูมองสมัยกูขับเบ็ดมองกูตาเฮ้ยเตาละเตา it's okay จิตเตาละจัวจัง because you know สุเกะก็我忘记了嘛呀样个ของกูรู้จักกูลงมาดอกชาเนี่ย there's a lot involved and I knew that I will get into a lot of obstacles a lot of problems down the line but กูยังหาดกูตะเคียนกูหาดวันชิตาเฮ้กูตาวละหายงชาจิตาวละ it's okay let it go at the end I got the job I think วันจุยผู้จงหาอีกคอตัวกูลูปูจูta you know you lúc bệnh sử you to get chân dê you to get bao thọc cơ you lúc khá ta I can't do alone and so as the program and the time goes by cũng thọc cái tao cái là phơi mail it's a 39 page thick đợi mà cho lấy cái kể cho tăng chỉ sư I read halfway through. I said, "Oh my God, what I got myself into." Thọ mong zun trang, bố tô cô cú phang là. Ta chỉ ô chú cứ thọ cứ yếu cơ yếu tát lên tới chỉ được bố nè. Bố một sai, ô chàng hồn tông tới mua gì lú ấy xì, sầu một trầu lú sư. Ô chàng phan chàng mà tiền nào ta mua tên một chút khó chờ. Một sai, nothing.
thọ cứ po cho inspector po ta hey mê lần ta nó chỉ correlate to the middle chế. There's a problem. I'm stuck. I have 3 months to finish this project. There's a deadline. Otherwise, it will be pushed another 6 months. Cô chỉ bộ cao là chả. What I do? Chú cháu thằng anh chú sư. Cứ tê dạng tê nụ nó ô tô cú hạ có bê sáng ta bê chú kê chân chế bê lúc bệnh sự. Thảo cơ. Pray. Và chú cháu là khá mỗi lúc dễ mà cô ta hey, I need to find other sources to help me. Thank God, bê mới tu city council. I reached out to him. He was able to reach the mayor. From the mayor to the chief. And you know what? It's like a miracle. My next inspections, gang kia tập lờ xứ. And talk more plau chi to inspector to ko na. Poto ija chipan aja chipan beja chipan. Usually the second time they charge you a fee to come out. Pota cho ota hung đông đỡ pota lúc chế nó cho cú họ chỉ pass họ cho coach chỉ meet the requirement ha. Chỉ dạng cú nó tao cú ha. Ota. But thank God, the message got through to the chief, through the mayor, through the people. Good day. It's always good to have friends around you that knows other people. Thank God we have the city council. And it's within our church. Mà chứ yo kha có ta hay có ý lên có chỉ tao ta chỉ you reach out. Rồi tụi nó mà chắc coi so okay. Lo chỉ bao có ta chỉ tụi nó bao có. Tụi nó mà chế lu. I got my finals a couple weeks ago. And I pray that it is that down on my knee that my answer of my prayers has been answered. And as we see that Jesus himself, as perfect as he is, he was down on a knee with tears of blood. Đó là cái tí bê thảo văn chú, đây là bê chí thảo văn chú hữu bê lưu sát tổ. Một bê giờ priest, bê giờ sư phụ, nửa hạ ta cho cái thảo văn chú mà ý mà đây là cái it's our knee. Ý tôi ta chỉ làเขาที่ออกมาเต้นช่วยอยากเขาคือแต่ก็ position ก็ตัวเข่งเอาจะเตลุตัวกี่ตัวที่เป้เนี่ยแต่ว่าจีเอาละฮะเขาคือว่าจีนอกก็มาอยู่จู่อยากก็ lay down bend low and then pray ลูกเชื่อเนอะเมื่ออยู่ roofer แต่ต่อโอเจ้าช่างต่อนึsang intrude into the conversation to that. You know what? Mẹ giờ hai lấy chăng là do ta. Ta chỉ cũng du thọ cái cục thọ văn chữ, ya thọ cái cục nhỏ sầu đủ chế bao cho phi. Ai cũng kêu luôn, ai tôi lá rồi, zeng na, ai cũng lụt tua rồi cho gutters na. I was hanging 40 feet up in the air. Nhau cho sầu bao cho phi cho sầu ai cũng tua cho đủ sầu na. And that's when I pray. It's not here is not how you pray. How the position of your prayer is deeply from your heart. But we see that Jesus himself, he kneels down and pray to his Father. So whatever may we pray, one thing we learn from Jesus in our gospel is reading this morning is that the face of the event, greatest trial and temptations, first line is to seek God's in prayer. I'm sure that there's times when you and I are weak
in our deepest trouble, we turn to prayer. And we can't be like disciple falling asleep because we are tired. But we need to be on our knee. We often think that God is our last resort. I see that in my life, that there's people that turn and go back to the normal state. But sometimes those are the people that fall asleep. Those are the people that maybe it is not their time, but it is God's time. And we miss what God is doing in our lives. I believe that there's a reason for that. A lot of times we pray for things that we question ourselves, why? There's times where we want to go a certain place we desperately needed to go, but there's obstacle that block us from going. And I think God knows best that maybe there's something along the way that will prevent you from going. And so we understand that our disciple, there's a lot of difficulty in their life, and they fail to stay awake, going through all the trials that they know that Jesus is going through. People who at the very end, they attack, and one disciple decided to use a knife to cut one of the soldiers' ears. And what did Jesus say? Jesus said, don't defend me. This is my will. This is God's will. I'm sorry. This is God's will. So we see Jesus portrayed in the garden. People want you talking or the whole garden at Gethsemane is to find sinner like you and I. 但你要到在用阿配在尿在你不里讲了，你要到 go through what God has planned for him is to be arrested, die, and 3 days show. 考佢の or is to think 我個，你結走結束。And didn't Jesus just pray one time? How many times did he pray during that time? It was 3 times. I'm a very bad person. Now we're going through a lot of stuff right now. I think we're in the process of building our house. And with just the 3 months that I've been through, I noticed that and I think that sometimes and let it to God. That sometimes and my wife's been saying that she needs her sleep so she can still stay young. And in the past 3 months, I've been waking up like 5 to 6 in the morning, driving an hour and 30 minutes here, and don't get home until 5 to 6 in the evening. And I think that's a little bit overwhelming. And once you see that, you know what? Lead it to God. Once you push on, and so we know that God sent his only son
through the agony and suffering of the cross that we might go home with him. And yet, some, the New Testament, the Old Testament, the Bible as a whole, it all come down to one word. Jesus said, come to me. Lujoku. And I think that's there's a difference between tunjeng and tunjeng. Đâu ra bé một cái giàu cái chú, bé ở yang cái chi ya bé tunjeng, bé bao ta yang nó yang chú. Ta chỉ tôi cứ chỉ mua mang chú đồ nó lúc xa,你包ta可能要好个chú，我知道。但是你只冷，你饿了了。And there's a difference between a Christian and a non-Christian. I think bé chân chân we're better off that bé bao mang chú, bé hiểu ở tụi này, giang ở tụi này giang. Mỗi nu sẽ bé chọn vào đó, bé tụi mang chú. So mang chú chú luôn nó khá tao đồ khá đồ có through living faith. Chú kéo nên tăng sĩ nó đồ có ta. We go through many storms. Cho chàng tốt lưu yon bạc cú bạc có. Nhà mô nhà chú kế, nhiều sáng chú bạc. Ta chỉ thọc cơ, cú hạ có. Yêu tình chế tình mô đã biết văn chú lưu xuống là. So why not practice today? Để biết lưu chú chào. Thọ văn chú, hữu biết lưu xa. Chú kháng khó của cú hạ có, lưu có một bông. Văn chú bù rong, yes. Văn chú bù rong, it's okay. Còn đỡ để hay yêu chú rong, nó không văn chú bù rong. Bây giờ là sân chú bây giờ cũng sẽ thọ văn chú ok. Bây sau đó văn chú chú. Nhỏ bây tổ chú bây lưu. Nhỏ được có lưu xuống là. Bây văn chú có tổ tu chú Giêsu khá. Đồ bây sốt là ta. Thọ cái bây lưu xa. Lưu nhỏ trong đó có. Bây lưu xuống chào trong đó có. Văn chú khó có bù rong. Bây dạo xa lên đó văn chú. Ở chỗ đó có chú lưu cái nó có tầm bang bù đồ bây số lệnh số tu. Có bây nhỏ trô nhỏ khó trong đó có. Bây có cho. Giờ nó sẽ mô bây trong dân sốt là. Phía cho đó là bây tư văn chú chú xuống bây cứ rong. Amen.